Chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự quốc tế ngày 18 tháng 6 của FPNC với những tin tức nổi bật sau. Ông Biden và ông Tập sắp đối thoại ở Ý sau cuộc khẩu chiến về nguồn gốc Covid-19. Giữa lúc khó khăn, lãnh đạo Kim kêu gọi đối thoại và cả đối đầu với Mỹ. Tướng hàng đầu Hoa Kỳ hé lộ lý do Trung Quốc vẫn chưa muốn chiếm Đài Loan. Ông Putin nói ông Biden chuyên nghiệp dù phải nhìn giấy nhớ trong cuộc họp thượng đỉnh. Khoảnh khắc các ống khói nhà máy nhiệt điện than ở Mỹ nổ tung. Sân bay Úc triển khai biệt đội chó đánh hơi Covid-19. Chiếc ô tô độc đáo có thể lướt như bay trên mặt nước. Tất cả sẽ được cập nhật nhanh trong bản tin ngay sau đây. Nhà Trắng cho biết đang cân nhắc sắp xếp các cuộc đối thoại giữa Tổng thống Joe Biden và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình, giữa lúc hai nước bất đồng sâu sắc về nhiều vấn đề bao gồm nhân quyền. Cố vấn an ninh quốc gia Mỹ Jake Sullivan cho biết, trong cuộc gặp tiềm tàng, hai nhà lãnh đạo Mỹ-Trung có thể xác định vị trí của mối quan hệ hiện tại. Bắc Kinh gần đây vô cùng tức giận sau khi ông Biden thúc đẩy nhóm G7 ra tuyên bố hôm Chủ nhật, chỉ trích Trung Quốc gay gắt về nhân quyền ở Tân Cương, dân chủ ở Hồng Kông, đồng thời yêu cầu một cuộc điều tra toàn diện về nguồn gốc Covid-19 ở đất nước tỷ dân. Cố vấn an ninh Sullivan cho biết, sớm thôi chúng tôi sẽ sắp xếp một phương thức cho hai nhà lãnh đạo đối thoại. Đó có thể là điện đàm hoặc cũng có thể là gặp gỡ bên lề một cuộc họp thượng đỉnh khác. Cả ông Biden và ông Tập đều dự kiến tham gia hội nghị G20 vào tháng 10 ở Ý. Vì vậy, đất nước hình chiếc ủng cũng có thể là nơi chứng kiến cuộc gặp của các nhà lãnh đạo hai siêu cường thế giới. Mới đây, sau khi kêu gọi ông Tập cần phải hỗ trợ công tác điều tra Covid-19, Tổng thống Biden cho biết thêm với phóng viên, chúng tôi hiểu biết lẫn nhau rất rõ, nhưng không phải là bạn mà tất cả chỉ là công việc thuần túy. Trong khi đó, phía Trung Quốc nhất quyết phủ nhận giả thuyết virus xổng chuồng từ phòng thí nghiệm Vũ Hán và nói có thể Mỹ mới là quốc gia đã làm rò rỉ mầm bệnh chết người. Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc Uông Vân Bân từng tuyên bố, Washington nên mời tổ chức WHO đến nước Mỹ để điều tra về khởi nguồn của virus. Đồng thời, Hoa Kỳ phải đưa ra lý giải phù hợp về 200 phòng thí nghiệm sinh học của nước này, bao gồm cơ sở Fort Detrick. Lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un cho biết, đất nước của ông nên chuẩn bị cả đối thoại lẫn đối đầu với Hoa Kỳ, đặc biệt nhấn mạnh vào đối đầu. Thông tin này do kênh truyền thông nhà nước KCNA đưa ra vào sáng nay ngày 18 tháng 6, dẫn lời phát biểu trực tiếp đầu tiên của ông Kim đối với chính quyền Tổng thống Mỹ Joe Biden. Cụ thể, trong cuộc họp toàn thể của Đảng Lao động Triều Tiên, ông Kim kêu gọi thực hiện các biện pháp quyết liệt để khắc phục tình trạng căng thẳng về lực lượng do đại dịch Covid-19. Đồng thời, ông Kim phân tích chi tiết về chính sách của chính quyền Tổng thống Joe Biden áp dụng lên Bình Nhưỡng, sau đó vạch ra chiến lược và chiến thuật phản công phù hợp. KCNA cho biết, lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong-un đã nhấn mạnh sự cần thiết chuẩn bị cho cả đối thoại và đối đầu, đặc biệt là chuẩn bị toàn diện cho việc trạm trán để bảo vệ danh dự của nhà nước chúng ta và các lợi ích cho sự phát triển độc lập. Ông Vipin Naran, một chuyên gia về vấn đề hạt nhân tại Viện MIT Hoa Kỳ cho biết, bình luận của ông Kim tiếp tục nằm trong chính sách quan sát và chờ đợi, trong khi tránh kích động chính quyền Tổng thống Biden. Ông Naran nói thêm, có vẻ như Bình Nhưỡng nghĩ rằng bóng đang trên sân của Hoa Kỳ và họ chờ đợi chính quyền ông Biden sẽ dẫn bóng xa đến mức nào. Xét trên tình hình an ninh lương thực và dịch Covid-19 ở Triều Tiên hiện nay, có thể nói nhà lãnh đạo Kim đang muốn tránh xung đột trong tương lai gần. Nhà ngoại giao, nhà phân tích cho rằng, Triều Tiên đang gặp tình trạng thiếu hụt lương thực trên diện rộng do các cơn bão tàn phá mùa màng hồi năm ngoái và lo ngại Covid-19, đất nước vẫn luôn tồn tại dù giới chức chưa chính thức ghi nhận bất kỳ ca nhiễm nào. Hơn nữa, việc đóng cửa biên giới gắt gao cũng làm suy kiệt nền kinh tế của một quốc gia vốn đã oằn mình chống chọi với hàng loạt lệnh trừng phạt của quốc tế. Cổ nhân Trung Quốc có câu, nuôi quân 3 năm dùng trong 1 giờ. Ngày nay, một tướng lĩnh hàng đầu Hoa Kỳ cho rằng, dù đã vượt trội so với Đài Loan về mặt quân sự, Trung Quốc vẫn chưa muốn tấn công vào hòn đảo trong tương lai gần vì cần phải tăng cường một số năng lực cần thiết. Cụ thể, tướng Mark Milley hôm qua ngày 17 tháng 6 nói với Reuters rằng, mặc dù nhiều nhà lập pháp Mỹ lo ngại Trung Quốc sắp tấn công Đài Loan, thể hiện qua động thái hung hăng điều hàng chục máy bay chiến đấu áp sát hòn đảo 23 triệu dân này. Tuy nhiên, Bắc Kinh hiện giờ không có nhiều ý định hay động cơ để chiếm Đài Loan bằng vũ lực. Trong một phiên điều trần Quốc hội Mỹ, ông Milley nhắc lại quan điểm của mình, không có lý do nào để Trung Quốc tấn công bằng vũ lực ngay bây giờ, và họ cũng biết điều đó. Theo đánh giá của tôi, về mặt năng lực, Trung Quốc có nhiều cách để phát triển khả năng tác chiến của họ trên chiến trường thực tế, nhằm đảm bảo có thể thu phục được toàn bộ đảo Đài Loan một khi đã điều động quân đội tấn công. Mỹ là cường quốc hậu thuẫn mạnh mẽ nhất cho Đài Loan và thường xuyên cung cấp khí tài cho hòn đảo khiến cho Bắc Kinh phẫn nộ. Trong tuần này, các thành viên lưỡng đảng ở Hạ viện Mỹ còn đề xuất điều luật mới, mở đường cho Washington có thể hỗ trợ Đài Bắc quyết liệt hơn, cho thấy ý định rõ ràng muốn đối đầu với Bắc Kinh. Hôm thứ Hai vừa qua, với sự thúc giục của Tổng thống Biden,
Các nhà lãnh đạo NATO cũng cảnh cáo Trung Quốc là những thách thức mang tính hệ thống đối với phương Tây. Đây chính là tín hiệu cho thấy NATO sẽ có thái độ và hành động cứng rắn hơn đối với Bắc Kinh, khiến cho Chủ tịch Tập Cận Bình có lẽ sẽ tốn thêm thời gian suy nghĩ trước về những hành động tấn công Đài Loan. Tổng thống Nga Vladimir Putin dành lời khen cho người đồng cấp Joe Biden sau cuộc gặp thượng đỉnh ở Thụy Sĩ. Ông Putin cho rằng, dù Tổng thống Mỹ nhiều lần nhìn vào mẫu giấy nhớ để thuận tiện phát biểu các quan điểm chính yếu, nhưng dù sao, ông Biden cũng hoàn toàn nắm rõ mọi việc. Theo báo New York Post, ông Putin, một cựu mật vụ của cơ quan tình báo KGB và là một người thao túng xuất sắc truyền thông, đã bác bỏ nhận định rằng Tổng thống Biden 78 tuổi gặp vấn đề suy giảm trí nhớ và thể hiện sự yếu kém trong cuộc gặp hôm thứ Tư vừa qua. Ông Putin nhận xét, ông Biden là người chuyên nghiệp, tôi có thể nói chắc chắn rằng ông ấy không bỏ sót bất kỳ một chi tiết nào. Nói về mẫu giấy nhớ của ông Biden, Tổng thống Nga cho biết, ông ấy có nhìn vào giấy nhớ nhưng hoàn toàn nắm rõ mọi chuyện. Chúng tôi đều làm như vậy. Chân dung ông Biden được truyền thông của cả Nga và Mỹ khắc họa là hoàn toàn không đúng sự thật. Tôi nhắc lại một lần nữa, ông Biden là một người làm việc khoa học. Ông ấy hiểu rõ những gì cần đạt được. Ông ấy có khả năng, bất kỳ ai cũng có thể cảm nhận được những điều này ngay lập tức. Những lời khen có cánh của ông Putin dành cho ông Biden hoàn toàn trái ngược với cơn mưa lời chê bai từ truyền thông Mỹ. Tờ báo The Hill và nhiều kênh truyền thông khác chỉ trích Tổng thống Mỹ thể hiện yếu kém, có trí nhớ không tốt, né tránh nhiều câu hỏi từ phóng viên và còn gắt gỏng với một nữ nhà báo đài CNN. Một sự cố được báo giới chú ý là khi được hỏi có tin tưởng Tổng thống Putin hay không, ông Biden đã gật đầu. Sau đó, giám đốc truyền thông Nhà Trắng Kate Bedingfield đã phải nhanh chóng đính chính trên Twitter rằng Tổng thống không phản hồi bất kỳ câu hỏi nào mà chỉ gật đầu để thể hiện đã lắng nghe câu hỏi của giới báo chí nói chung. Đây không phải là lần đầu tiên ông Biden bị nghi ngờ về sự nhanh nhạy. Gần đây, trong một bài phát biểu ở Nhà Trắng, ông Biden cũng mang theo một tờ giấy có tiêu đề cơ sở hạ tầng với những gạch đầu dòng về Trung Quốc, cầu và đường. Dù chuẩn bị kỹ càng, Tổng thống thứ 46 của Mỹ vẫn đọc nhầm Hoa Kỳ xếp hạng thứ 85 trên toàn cầu về chất lượng cơ sở hạ tầng. Sau đó, ông vội vã sửa sai là Hoa Kỳ thực ra xếp hạng thứ 13. Ngoại trưởng Ukraine Dmytro Kuleba hôm 17 tháng 6 hoan nghênh thông điệp cứng rắn của Tổng thống Biden trong cuộc gặp thượng đỉnh với nhà lãnh đạo Nga, đồng thời khẳng định đã đến lúc Nga rút quân khỏi Ukraine. Trong phản ứng đầu tiên của một quan chức cấp cao Ukraine sau cuộc gặp thượng đỉnh, Ngoại trưởng Kuleba cho biết với Reuters, cuộc họp không dấy lên bất kỳ lo ngại nào đối với Kiev. Hội nghị thượng đỉnh chứng minh nước Mỹ đã trở lại và đây cũng là thời điểm Nga nên rút khỏi Ukraine, Ngoại trưởng Kuleba nói thêm. Ông cũng khẳng định Nga không có quyền lực gì để ngăn cản Ukraine tìm cách gia nhập Liên minh quân sự NATO. Trước đó, theo Reuters, Ukraine từng lo ngại về kịch bản hai nhà lãnh đạo Nga-Mỹ có thể đường đột thương lượng về tương lai của Ukraine trong cuộc gặp thượng đỉnh, nhưng điều đó đã không xảy ra. Tổng thống Ukraine Zelensky vào tuần này nói rằng ông được Tổng thống Biden đảm bảo sẽ không đem Kiev ra làm công cụ thương lượng trong cuộc gặp với ông Putin. Vấn đề an ninh Ukraine từng được dự đoán là chủ đề thảo luận nảy lửa trong cuộc gặp thượng đỉnh, vì đây chính là một trong những nguyên nhân làm xấu đi mối quan hệ Nga-Mỹ. Hai nước đã trở nên cực kỳ căng thẳng sau khi Nga sát nhập bán đảo Crimea từ Ukraine vào năm 2014, bất chấp chỉ trích của Mỹ và phương Tây. Công ty điện lực FPL ở Florida, một trong những công ty năng lượng lớn nhất Hoa Kỳ, vừa chứng kiến khoảnh khắc ấn tượng vào ngày 16 tháng 6, khi các ống khói nhà máy nhiệt điện than cuối cùng của tập đoàn được giật sập, mở đường cho sự phát triển năng lượng xanh. Công ty vừa đăng video về khoảnh khắc cho nổ có kiểm soát ống khói cao 150 m của một nhà máy sẽ ngừng hoạt động hoàn toàn vào cuối năm nay. Sau đó, nhà máy sẽ phát triển cơ sở hạ tầng cho dự án điện mặt trời. Công ty FPL cho biết họ có 41 trung tâm năng lượng mặt trời quy mô lớn ở Florida và công suất lên tới 3.000 MW. Hiện công ty này đang tiến hành dự án 30 đến 30, tức là thiết lập 30 triệu tấn pin năng lượng mặt trời đến năm 2030. Công ty cho biết đã hoàn thành tiến độ 40% và vào 9 năm nữa sẽ có thể cung cấp năng lượng xanh cho khoảng 2 triệu hộ dân. Các con đường đã biến thành sông ở thủ đô Yucatán ở miền nam Mexico sau khi cơn mưa lớn trút xuống ồ ạt ở khu vực này, khiến cho mực nước sông dâng cao gây ngập lụt. Giới chức báo cáo có khoảng 1.000 hộ dân chìm trong dòng nước lũ. Hiện người dân đang nỗ lực bảo vệ tài sản của mình. Khi nước bắt đầu rút, chính quyền địa phương sẽ bắt đầu dọn dẹp đường phố và ngăn chặn mầm bệnh lây lan. Điều đáng nói là cư dân sẽ phải gồng mình hứng chịu thêm các trận lũ lụt nữa vào tuần tới, khi mưa lớn được dự báo sẽ kéo dài. Bộ Giao thông Tây Ban Nha vừa bắt giữ một tàu chở dầu ở ngoài khơi đảo Canary vì thải bỏ dầu trái phép và làm dầu loang ra ở khu vực rộng khoảng 55 km². Các cơ quan hàng hải Tây Ban Nha sau đó đã yêu cầu chiếc tàu có tên là Andan, mang cờ Liberia, phải cập bến ở cảng chỉ định, trong khi giới chức xác định mức độ nghiêm trọng của vùng ô nhiễm nhờ hình ảnh vệ tinh.
Được biết, tàu Adan đang đi từ Địa Trung Hải đến Thổ Nhĩ Kỳ thì bị bắt giữ với hành động trái phép và gây hại cho môi trường. Nhà chức trách Tây Ban Nha cho biết con tàu sẽ không được rời đi cho đến khi đóng phạt đầy đủ. Dựa trên mức độ nghiêm trọng của tình huống lần này, họ có thể sẽ đối mặt với biện pháp trừng phạt cao nhất theo quy định của luật hàng hải Tây Ban Nha, trích một thông báo của Bộ Giao thông cho biết. Trong khi đó, các chủ sở hữu con tàu ở Hy Lạp chưa đưa ra bình luận. Tàu Adan từng liên quan đến hành động chở dầu phi pháp đến Venezuela, vi phạm lệnh trừng phạt quốc tế. Những chú chó với chiếc mũi thính và bộ óc thông minh nhất đã được triển khai ở sân bay Adelaide, bang Nam Úc, để thử nghiệm việc đánh hơi người nhập cảnh mắc Covid-19. Theo đó, một biệt đội gồm 6 chú chó Labrador đã tham gia nỗ lực tìm kiếm F0 của toàn thế giới với chiếc mũi tinh nhạy của mình. Bộ trưởng Nội vụ Úc Karen Andrews cho biết, đây là thử nghiệm giai đoạn đầu, nhưng nếu thành công, những chú chó đánh hơi Covid-19 sẽ được triển khai trên cả nước, giúp cho Úc phát hiện ca nhiễm và ngăn chặn virus corona nhập cảnh ngay từ đầu. Bà Andrews cho biết thêm, biệt đội chó săn tìm mùi Covid-19 đang được triển khai ở nhiều môi trường khác nhau như sân bay, sân vận động để có thể phát hiện nhanh người nhiễm Covid-19 trong đám đông, tránh để virus lan rộng trong cộng đồng. Chuyên gia y tế bác sĩ Chaber cho biết loài chó có bản năng tự phát hiện virus. Một khi người nhiễm virus SARS-CoV-2 thì cơ thể chúng ta sẽ sản sinh một loại mùi đặc biệt và bọn chó đánh hơi được. Khi phát hiện người nhiễm virus, các chú chó ở Nam Úc sẽ ngồi xuống và nhìn chằm chằm để ra hiệu cho nhân viên an ninh rằng tìm được rồi nhé. Bác sĩ Chaper nói thêm, chó có thể phát hiện người nhiễm virus trước cả khi họ lan truyền mầm bệnh rộng rãi, độ chính xác lên tới 96, thậm chí là 98%. Nhóm 3 người bạn Ai Cập vừa thiết kế và sản xuất một loại phương tiện đặc biệt là chiếc ô tô có thể lướt băng băng trên mặt nước. Các nhà chế tạo cho biết đây là một sản phẩm làm ra ở Ai Cập, nguyên liệu người sáng chế đều là của Ai Cập, chỉ có động cơ là của Nhật Bản mà thôi. Hiện giờ, nhóm 3 người bạn đã sản xuất được 12 chiếc ô tô nước, được niêm yết với giá từ 19.000 đến gần 45.000 đô la. Thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo phát sóng trên kênh FBNC.